sợ sệt lúc đầu đi, bây giờ vui vẻ rồi, còn đùa nghịch nhau ở trên ô tô này đấy. Đùa nhau ở trên xe đây này đấy, ông chủ thì vẫn lái xe mèo á. Con mèo vàng rất hay vuốt ve cho con mèo đen đấy, tính thì hổ báo thế nhưng mà rất là tình cảm.